Hello. Okay, great. Welcome back. So, thank you for staying with us. We have two more talks. One talk on we talked so much about structural heart disease. Now we'll talk a little bit about fetal arrhythmias, how to diagnose them, mainly how to diagnose them, and then a little bit about management. And then we'll talk about 3D fetal cardiac imaging. Đây, chúng ta đã nói rất là nhiều về cấu trúc rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ còn 2 cái bài nữa. Cái bài này chúng ta tập trung vào chủ yếu là để chẩn đoán cái rối loạn nhịp, và chúng ta nói sơ qua về cái xử trí rối loạn nhịp ở bào thai. Và cái bài cuối cùng đó là cái bài về siêu âm tim 3D, siêu âm tim bào thai 3D. So fetal arrhythmias, people have been diagnosing fetal arrhythmias. This is a paper from Dr. Lindsay Allen back in 1983, a long time ago, using M-mode. Chúng ta thấy đây là cái bài báo nó rất là xa xưa vào năm 1983. Thì chúng ta đây là bác sĩ Anderson để sử dụng cái M-mode để chẩn đoán rối loạn nhịp tim. Now, 35 years later, we're still using M-mode, and it still sometimes looks like this. Và 35 năm sau, cái bài báo đó thì chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng M-mode, và đôi khi nó sẽ là như thế này, hình ảnh nó rất. It's still a very difficult modality sometimes to use because you need to have the image to be so good and to be the perfect angle. Cái điều khó là bởi vì sao? Thứ nhất, chúng ta phải có được hình ảnh 2D rất là tốt, và thứ hai nữa là chúng ta phải có được cái góc độ để mà đưa con trỏ vào tốt, để mà chúng ta mới có thể có được cái M-mode dưới này để chẩn đoán. So we need to come up with better ways to evaluate fetal arrhythmias. With 3D, 4D now, it's possible to keep the heart in the same position, but then you can steer the M mode, so that makes it a little bit easier. Thì với cái sự phát triển của công nghệ siêu âm tim thì chúng ta có thể sử dụng 4D, 3D hoặc là 4D. Thì chúng ta chỉ cần đứng ở một vị trí thôi, và chúng ta có thể lấy một cái khối tim đó, sau đó chúng ta sẽ xoay cái con trỏ như là theo vị trí khác nhau, thì lúc đó chúng ta đi tìm vào vị trí thích hợp nhất để mà chẩn đoán rối loạn nhịp. But it's still a very, I find that it's still very challenging sometimes to see everything you want with M mode. But what I found is useful is you add color. Many machines will let you put color on top of the M mode, and that I think can make things easier. Tuy nhiên mà nếu chúng ta chỉ dùng cái 4D đi nữa mà chúng ta chỉ sử dụng cái M-mode thì đôi khi bản thân tôi cũng thấy rất là khó. Tuy nhiên chúng tôi có một cái ý kiến là đôi khi chúng ta sử dụng được M-mode, và trên cái M-mode đó chúng ta sử dụng cái Doppler màu nữa, thì đôi khi sẽ rất là hữu ích. So this is the inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow sinus rhythm. Ở đây chúng ta thấy cái đường vào, máu đi vào qua van nhị thất, và đường ra, máu đi ra vào ra như thế này. Thì chúng ta thấy đây là có thể là nhịp xoang. And now if you look at these M modes, even from the back of the room, you can see this is blocked premature atrial contractions. Inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, blocked. Inflow, outflow, inflow. Same thing here. Inflow, outflow, inflow, blocked. And even from the back of the room, you can see with color, it makes it easier to read M mode. Rõ ràng là với cái màu sắc thì chúng ta dễ nhìn nhận hơn, ngay cả với các anh chị mà ngồi ở phía sau của hội trường này, chúng ta vẫn thấy rất rõ là màu đỏ, màu xanh đều nhau, màu đỏ tự nhiên bắt rồi màu đỏ là màu xanh. Thì ở đây có thể là bị block ở một cái chỗ này. So, or sometimes I use, as we did yesterday in some patients, you can use M mode to look without color necessarily, just to look at one, the atrium or the ventricle. You don't have to be looking at both at the same time always. Giống như ngày hôm qua tôi trình diễn ở bệnh viện Từ Dũ, thì đôi khi trong một số trường hợp tôi chỉ khảo sát riêng, dùng M1 khảo sát riêng cái nhĩ, rồi sau đó chúng ta là khảo sát riêng cái thấp, chứ không bắt buộc là phải, đôi khi chúng ta không có thể làm hai cái một lượt. But I'm going to tell you some other ways to diagnose arrhythmias. Another way is using pulse Doppler. Và đôi khi chúng ta sẽ sử dụng cái Doppler sum. So we have the cursor across the mitral valve and across the aorta and open up the gate really big. Và ở đây chúng ta thấy cái chúng ta đặt cái con trỏ vào cái chỗ đường vào của van hai lá,
và đường ra của van động mạch chủ của chúng ta mở rộng cái cửa sổ ra để chúng ta bắt cả hai cái dòng luôn. So then you can see above the line inflow, inflow is a passive filling, and then the atrial kick, biphasic, and then the outflow, inflow, outflow. Như vậy là đây cái đường cơ bản, thì trên cái đường cơ bản thì chúng ta biết đây là cái sóng A của van đường vào van hai lá, sóng A, sóng A, và đây là sóng ra, sóng V của cái dòng máu đi qua van động mạch chủ, nó đều nhau như thế này. You don't have to look at LV inflow, outflow. That's my preference for Doppler, but this is from Dr. Yasukochi in Japan. He likes the SVC AO. It's another way to look at an atrial arrhythmia using Doppler. Có thể chúng ta không sử dụng ở cái van hai lá động mạch chủ thì chúng ta theo cái phương pháp của bác sĩ Satoshi ở Nhật, chúng ta mở rộng cái đầu cái phổ cái cửa sổ như thế này, chúng ta đặt vào cái tĩnh mạch chủ trên và đặt vào cái động mạch chủ ở chỗ này thì chúng ta sẽ bắt được hai dòng. But I find something I find very useful for fetal arrhythmia, as we were looking at the flutter yesterday, is just to use 2D clips. So look at the heart beating with your own eyes. Đôi khi tôi thấy là mình chỉ cần sử dụng cái video clip mà trên 2D thôi, chúng ta quay lại và đôi khi chúng ta thấy giống như hôm qua chúng ta trình diễn, nó đôi khi chúng ta thấy một số trường hợp đang đập đều tự nhiên có một nhịp nó khác, thì có thể đó là bị ngoại tâm thu. So if you look, this is blocked, this is conducted premature atrial contractions on both sides. Here you can see every time the atrium squeezes, the AV valve opens and the ventricle squeezes. You can see it's irregular, but they're connected. Same thing over here. Every time the atrium, this opens up and then the ventricle squeezes. Just by looking at 2D, you can evaluate atrial activity and ventricular activity. Và chúng ta thấy cứ mỗi lần ở đây chúng ta thấy rõ bên này rõ hơn là mỗi lần mà nhĩ nó co, cái này nó sẽ mở ra, và khi mỗi lần cái thất nó co thì cái van này sẽ đóng lại, nó tương đối là đều đặn với nhau. Now here's blocked atrial bigeminy. That just means every other beat is a PAC that does not conduct to the ventricle. Và ở đây chúng ta thấy đôi khi trong trường hợp là đôi khi có nhịp nhanh, cái ngoại tâm thu nhĩ và có một nhịp nhĩ nó không được dẫn truyền xuống. Chúng ta thấy ở đây. So on the left, sometimes babies like this, you think maybe this is heart block. Maybe this is a serious form of heart block. And you look at the 2D, and it's sometimes difficult to tell what the rhythm is with 2D. Ở đây chúng ta thấy cái nhịp nó không đều, chúng ta thấy có thể là do block, nhưng mà trên 2D, nếu được nhìn trên 2D như thế này thì chúng ta không biết được cái đây là cái loại nhịp gì. And everyone knows this is the Coumadin ridge, right? Và ở đây chúng ta thấy đây là cái G Coumadin này. Okay. So now we're going to put color on, and we're going to look at see if that helps. Bỏ màu vào chúng ta coi thử nó có cải thiện cái khả năng chẩn đoán của chúng ta không. Notice for every 2 red, there's 1 blue. Và chúng ta thấy cứ 2 lần màu đỏ vào thì chỉ mới có 1 lần màu xanh ra. Như vậy là 2 lần nhĩ bóp thì chỉ mới có 1 lần thất bóp. So the 2D with color you can diagnose blocked PACs just with 2D and color. Và như vậy là chúng ta thấy giữa cái kết hợp 2D và màu, chúng ta thấy là rõ là nó bị block một cái nhịp nào đó. Now here 2 nhịp thì mới có 1 nhịp thấp, 2 nhịp nhĩ 1 nhịp thấp. So here's with color on the left is sinus rhythm. Notice every time the heart beats, you see the inflow, then you see outflows. But over here, you have 2 inflows, but it's conducted. You see every other blue is a small blue. See, 2 inflows, but every other inflow comes early, so the outflow is smaller, so there's less cardiac output. So it's a big blue and small blue. This is conducted PACs, just looking at the 2D with color. Ở đây chúng ta thấy với cái bên này chúng ta thấy cứ một màu đỏ vô thì một màu xanh ra, một màu đỏ vô một xanh ra, thì đây là cái nhịp bình thường, nhịp xoang. Còn ở đây chúng ta thấy là có cái màu đỏ vào là của nhĩ bóp. Chúng ta cứ bóp một cái thì chúng ta để ý chỗ này, tức là có một cái lần màu xanh rất là đậm
một màu xanh nó rất là nhỏ. Cái màu xanh đậm biểu hiện là lúc đó thất nó có đủ thời gian để chứa máu và nó bóp ra. Còn cái màu xanh nhỏ này là do cái nhĩ nó bị ngoại tâm thu sớm quá, cho nên cái thất lúc đó nó được dẫn truyền nhưng mà cái lượng máu nó không đủ, cho nên nó bóp ra thì cái lượng máu ra rất là ít, cho nên cái màu nó xanh màu nhỏ này. So now let's just talk about the classification of arrhythmias. There's irregular rhythms, which is PACs or premature atrial contractions. Bây giờ chúng ta chuyển qua cái phân loại của loạn nhịp. And then there's bradycardia, which is less than about 110 beats per minute, or tachycardia, which is greater than about 180. Và chúng ta có cái nhịp không đều. Thế là nhịp chậm là với bào thai thì dưới 110 là 1 phút, nhịp nhanh là trên. Sorry, here we go. Go back. Nhịp nhanh trong định nghĩa là trên 180 lần trên phút. So premature atrial contractions or PACs are very common and they're very benign prognosis. Cái ngoại tâm thu nhĩ thì có thể thường gặp mà nó cũng là một cái biểu hiện rất là lành tính. And they can be associated maybe 1 or 2%, and sometimes they associate with SVT. Đôi khi có khoảng 1% cái trường hợp mà ngoại tâm thu nhĩ nó có thể đi kèm với lại cái nhịp nhanh kịch phát trên thấp, nhịp nhanh trên thấp. And then sometimes there may be a structural heart defect, so we need to rule that out, or inflammation like myocarditis, tumors, hypoxemia, or the mom may be taking stimulants like caffeine or decongestants or smoking, which are things that can stimulate PACs in a fetus. Nhưng chúng ta đã nói đôi khi đa phần của nó là không có rõ nguyên nhân, nhưng mà cũng có một số nguyên nhân chúng ta có thể thấy được, hoặc là do bệnh tim cấu trúc, tim bẩm sinh, hoặc là do viêm cơ tim, do u, do thiếu oxy, hoặc là do mẹ sử dụng các chất kích thích như cà phê, hoặc là các thuốc giảm cái bị ngạt mũi chẳng hạn. Như vậy chúng ta sử dụng các thuốc, hoặc là sử dụng hút thuốc, hoặc là một số cái chất kích thích khác. And the treatment, of course, is just to observe. It usually just goes away. But if the mom is taking a lot of caffeine or stimulants, then we try to ask her to avoid. Thì cái phương cách điều trị là cái gì? Thứ nhất là chúng ta ngừng sử dụng các chất kích thích đó, và có thể nếu như chúng ta phát hiện được cái nguyên nhân nào nó gây nên rối loạn nhịp thì chúng ta điều trị nguyên nhân đó nếu như chúng ta điều trị được, và quan trọng là chúng ta theo dõi. Now let's talk about slow heart rates, slow rhythms or bradyarrhythmias. Chúng ta nói về nhịp chậm. So there's certain types of bradyarrhythmias. There's sinus bradycardia. Chúng ta thấy là cái nhịp xoang, nhịp chậm xoang đây. Cái gì vậy? We thought that you compare this rhythm with the rhythm, the no rhythm. Sinus bradycardia. Bật lên kia. Bật lên em. Như nó không phải nhịp tim bình thường sống nhanh ghê. Đó là chiêu của thầy làm cho các chị tỉnh ngủ á. Okay, thank you. Okay, running out of batteries. Atrial bradycardia, blocked atrial bigemia, and heart block. And of course, the management and the prognosis depend upon the etiology and the rate and other factors. Chúng ta có thấy là cái nhịp chậm xoang hoặc là nhịp chậm do cái nhịp chậm mà nhĩ, hoặc là bị block nhĩ, hoặc là block nhĩ thất.
So let's talk about sinus bradycardia. Đầu tiên là nhịp chậm xoang. It's usually less than 110 beats per minute. Nhịp dưới 110 lần một phút. And it's one-to-one conduction. Và dĩ nhiên là cái được dẫn truyền vào xuống thấp là 1-1, tất cả những trường hợp đó đều được dẫn truyền xuống. And it can be a very serious rhythm. If the fetus really has sinus bradycardia sustained, that can be a sign of acidosis, hypoxemia, a very sick baby, or it could be a sign of long QT. Đôi khi cái này nó thoáng qua, nhưng mà nếu như mà cái nhịp chậm xoang nó kéo dài thì có thể là do cái nhiễm toan hoặc là thiếu oxy hoặc là trong hội chứng QT kéo dài. Probably the most common cause is pushing too hard, then the fetus heart rate slows, but then you let go and then it comes back. Một trong những nguyên nhân gây nhịp chậm mà thường gặp ở trong siêu âm tim là lúc chúng ta đè, chúng ta sử dụng cái phương pháp của giáo sư là dùng hai tay đè nhiều quá, lúc đó nhịp nó sẽ chậm, nhưng mà khi chúng ta thả ra thì nó sẽ trở về bình thường. And then the differential diagnosis, the atrial bradycardia, block, BACs, and complete heart block. Và có thể chẩn đoán phân biệt là với cái nhịp chậm nhĩ hoặc là cái nhịp nhĩ bị block, hoặc là cái block nhĩ thấp hoàn toàn. And usually the treatment is just figuring out if there is a problem with the baby, treating whatever that is. If we think it's long QT, then we manage according to what the underlying cause. Điều trị thì nếu chúng ta phát hiện được cái nguyên nhân nào thì chúng ta sẽ điều trị cái nguyên nhân đó thôi. So atrial bradycardia is different from sinus bradycardia. Atrial bradycardia is not from the sinus node; it's somewhere else in the atrium. Thì cái nhịp chủ nhịp là nó từ cái nhịp xoang, nhưng mà đôi khi trong một số trường hợp cái nhịp xoang nó không hoạt động thì cái nhịp xuất phát ở một chỗ khác, nhưng mà cái chủ nhịp nó lại nằm ở trong nhĩ, và lúc này cái nhịp nhĩ nó chậm 90 đến 100 lần phút. And the heart rate is usually very mild bradycardia, like 90 to 110 beats per minute. Cái nhịp đó có thể chậm mà nó không quá chậm, là từ 90 đến 110 lần trên phút. And there's one-to-one conduction from atria to ventricle. Cũng giống như trường hợp trước thì cái dẫn truyền xuống thấp là hoàn toàn dẫn truyền 1-1. And it's usually associated with polysplenia where there's absent sinus node. Cái nguyên nhân thường gặp là có thể là trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, tức là có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, cho nên nó sẽ không có cái nút xoang hoặc là cái nút xoang bệnh lý. Yeah. So there's really no treatment for it, but it doesn't cause any problem for the baby in and of itself. Cái nhịp này thì thường nó sẽ không gây nên cái tình trạng nguy hiểm cho bệnh nhân, nên thường là sẽ không có điều trị gì. So blocked atrial bigeminy, as I mentioned before, every other beat is a premature atrial contraction. Như vậy là cái nhịp nhĩ gọi là ngoại tâm thu nhĩ, nhịp đôi đó, chúng ta thấy cứ mỗi lần một nhịp bình thường thì có một nhịp bị ngoại tâm thu nhanh, và ở đây cái hình ảnh minh họa như thế này, và bị cái nhịp nhanh nó bị block, nó không dẫn truyền xuống. And here again you can see same thing. Every other beat is blocked. And here with Doppler, inflow, outflow, inflow, block, inflow, outflow, inflow, block. Chúng ta thấy ở đây cái biểu hiện này là cái đường vào của nhĩ này qua van hai lá, thì ở đây là vào, và đường vào thì cái thất nó bóp ra, động mạch chủ vào và không có bóp ra nữa, sau đó vào thì bóp ra. Đó. Thì nó bị block một cái nhịp, trong hai nhịp một nhịp bị block. And then complete heart block, often and about half the time, can be associated with structural heart disease, but the other half of the time can be related to anti-SSA antibodies like the maternal lupus or Sjogren's. Block nhĩ thấp hoàn toàn thì nó có thể gặp trong cái bệnh lý tim bẩm sinh, ví dụ như hồi nãy chúng ta nói là cái chuyển vị động mạch cái tiếp L, hoặc là trong bệnh lý Epstein, hoặc là cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, một số bệnh lý khác. Nhưng mà cũng có thể gặp khi mà người mẹ có hội chứng lupus, và trong cái trường hợp đó thì trong máu mẹ nó sẽ xuất hiện kháng thể kháng nhân. And the best prognosis is, of course, with faster heart ventricular rates over 60, and the absence of if you have major structural heart disease, the prognosis is worse.
cái tiên lượng nó sẽ tốt nếu như mà cái tần số thấp đó, nó trên 60 lần một phút và nó không đi kèm với cái bệnh lý tim bẩm sinh. And some people have found Cerulean can help to bring up the heart rate a little bit. We don't use it at our center. Plaquenil now is being used more and more to help prevent the development of heart block. And dexamethasone is being used, and actually there's ongoing trials in the United States seeing if dexamethasone can halt progression from first or second degree halt, prevent it from developing complete heart block. Điều trị thì một số trường hợp, một số tác giả sử dụng cái Danbutalin để làm tăng cái nhịp tim lên, nhưng mà tôi thì tôi không sử dụng. Cái thuốc Plaquenil này thì càng ngày càng được sử dụng nhiều. Còn dexamethasone thì đang ở trong quá trình thử nghiệm. Cái mục đích là để làm cho cái, nếu như lốc nhĩ thất mà cái độ thấp thì chúng ta dùng cái thuốc dexamethasone để phòng ngừa nó không chuyển thành cái lốc nhĩ thấp hoàn toàn. And it's because dexamethasone may prevent the development of complete block that many people are looking at, including us, looking at the PR interval from the onset of the A wave to the onset of the alpha. We measure, that's the mechanical PR interval, and if that prolongs, that's first degree heart block. And if we see that, some kids, there's some data suggesting that those babies are going to go on to develop heart block, but that dexamethasone may help prevent that, although it's somewhat controversial. Cái sử dụng dexamethasone thì vẫn còn nhiều bàn cãi. Tuy nhiên, người ta trong trường hợp sử dụng dexamethasone thì người ta sẽ coi cái gọi là cái khoảng BQ đó, mà BQ trên cái không phải là trên điện học mà trên cơ học á, biểu hiện bằng cái dòng máu ra như thế này. Thì người ta đo trên này và người ta phát hiện là nếu như sử dụng dexamethasone thì có thể không có làm kéo dài cái khoảng BQ đó. Tuy nhiên cái thuốc này thì hiện giờ vẫn còn đang tranh cãi, chứ chưa phải là thống nhất sử dụng. Yeah, so this is a paper by Edgar Yagi from just 2011, thinking that maybe that the first degree heart block did not predict progression to complete block, but now there are new data suggesting that it does, so we're studying it again. The point being that it's still unclear which patients are going to benefit from dexamethasone, so there are ongoing trials. Đây là một cái bài báo công bố vào năm 2011 bởi một nhóm tác giả của Toronto, Canada. Thì trong cái trường hợp này thì người ta nói là cái lốc nhĩ thất độ 1 á, nó không có tiên lượng, nó không có diễn tiến thành, không thể là diễn tiến thành cái lốc nhĩ thất độ cao hơn. Tuy nhiên sau này có một số nghiên cứu khác người ta nói là có thể nó diễn tiến cao hơn. Do đó hiện giờ vẫn còn tranh cãi và khi sử dụng dexamethasone vẫn chưa có ngã ngũ. So let's change gears and talk a little bit about tachyarrhythmias. Bây giờ chúng ta chuyển qua nhịp nhanh, rối loạn nhịp nhanh. So there's several different types of tachyarrhythmias. There's SVT. Cái thể thường gặp đó là cái nhịp nhanh trên thấp. There's atrial flutter, sinus tachycardia, and ventricular tachycardia. Cái một loại nữa là cái cuồng động nhĩ, hoặc là nhịp nhanh xoang, hoặc là cái nhịp nhanh thấp. So let's start with SVT, the most common. Chúng ta bắt đầu với cái nhịp nhanh trên thấp là cái thể mà thường gặp nhất. With SVT, the rate is like usually 220 to about 280 or 300. Cái tần số tim á thì trong cái SVT này thì nó khoảng thay đổi từ 220 đến khoảng 300 lần trên một phút. And the rhythm comes and goes. It's an acute onset and termination. Cái khởi đầu và cái kết thúc của cái cơn này thì nó rất là đột ngột, nó không có giai đoạn làm ấm lên hoặc là giai đoạn làm nguội đi, tức là đột ngột có và đột ngột không, đột ngột hết. And there's one-to-one conduction. Và cái dẫn truyền nhĩ thấp là 1:1. And the etiology, multiple etiologies could be structural heart disease or acute inflammation or infection. Cái nguyên nhân thì có thể là do một số cái bệnh lý tim có bẩm sinh, tim cấu trúc, hoặc là có thể là do viêm nhiễm, hoặc là một số cái chất kích thích. So if we need to treat, and we'll talk about that later, but if we need to treat with medicine, we usually use digoxin or flecainide.
Cái phần điều trị thì chúng ta sẽ nói sau, nhưng mà trong cái phần này nếu chúng ta nói điều trị của SVT thì cái thuốc được sử dụng là digoxin hoặc là flecainide. Here's just an example of intermittent SVT. Chúng ta thấy đây là cái nhịp nhanh trên thấp, nhịp nhanh kịch phát trên thấp. So much less common, but probably the second most common is atrial flutter. Cái nguyên nhân mà ít gặp hơn, tuy nhiên nó là cũng thường gặp đứng hàng thứ hai trong cái nhịp nhanh, nhịp tim nhanh, rối loạn nhịp nhanh, thì đó là cái cuồng động nhĩ. And you can see the atria going very rapid and the ventricles going slower. Chúng ta thấy so sánh giữa cái tầng nhĩ và tầng thấp thì chúng ta thấy cái tầng thấp nó rung, tầng nhĩ nó rung rất là nhanh và thấp thì nó chậm hơn. So usually the atrial rate in atrial flutter is 300 to 500, very rapid. Cái tần số tim, cái tần số nhĩ nó rất là nhanh, nó khoảng từ 300 đến 500 lần trên một phút. And the onset and termination is abrupt, but usually a fetus may be in atrial flutter continuously. Cái khởi đầu cũng như kết thúc của cái này, của cái cuồng động nhĩ nó giống như là nhịp nhanh kịch phát trên thấp và nó đột ngột. Tuy nhiên thường thì nó sẽ là kéo dài, khi nó xuất hiện thì thường nó tồn tại kéo dài. Now the AV conduction is not 1-to-1, it's usually 2-to-1. The atria usually going twice as fast as the ventricles. If it's 1-to-1, babies are not going to survive. The ventricular rate is going to be too fast. Cái dẫn truyền nhĩ thấp thì thường là nó không phải là 1-1, mà có thể thường gặp nhất là 2-1, tức là 2 lần nhịp nhĩ thì có 1 lần nhịp thấp. Nếu chúng ta tưởng tượng cái nhịp của nó cao 300 đến 500 lần mà cứ thêm có nhịp nhĩ mà có nhịp thấp thì cái thấp nó sẽ coi như là nó cũng rung theo và đứa trẻ nó không thể nào sống nổi. Yeah, usually atrial flutter is not associated with structural disease. It's usually just an isolated atrial electrical abnormality. Thường thì cái nguyên nhân của nó không phải là đi kèm với cái bất thường về mặt cấu trúc của cái cơ tim, cái thành cơ tim, mà nó chỉ là cấu trúc bất thường của cái dẫn truyền điện học, tức là nó có thể có một cái đường dẫn truyền nào đó ở bên trong bất thường cái đường dẫn truyền đó thôi, không phải là bất thường cấu trúc. And the treatment, if we need to treat with medicine, which we usually do, is usually digoxin or sotalol or both. And there's ongoing trials actually we're involved with in North America and elsewhere. Về điều trị thì cái thuốc được thường sử dụng là digoxin hoặc là sotalol hoặc là dùng cả hai kết hợp. Here's just another example of the atrial flutter. You can see it just with 2D. Chúng ta có thể thấy là rõ ràng trên 2D chúng ta thấy cái nhĩ nó rung rất là nhanh, thấp chậm hơn xí. And here with N mode you can see a ventricular rate of 200 and an atrial rate of twice that, 400. Ở đây chúng ta thấy cái tần số thấp thì khoảng 200, còn tần số nhĩ ở đây nó gấp đôi, khoảng 400. So sinus tachycardia, a little less common. It's a rate of like 180 to 210. Cái nhịp nhanh xoang thì ít gặp hơn. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 215 phút. And also this is generally a gradual onset and gradual termination. Thì trong cái trường hợp mà nhịp nhanh xoang này thì khởi đầu của nó là bắt đầu nó chậm, nó nhanh dần lên, và khi mà kết thúc thì nó bắt đầu nó chậm dần, chứ nó không có kết thúc đột ngột hoặc là khởi đầu đột ngột. And the conduction with sinus tachycardia, unlike flutter, it's 1-to-1. Cái dẫn truyền nhịp thấp là 1-1. And there can be multiple causes of this, from including infection or anemia or hyperthyroidism or other stimulants that the mother may be taking. Một số cái nguyên nhân này thường là có thể là do nhiễm trùng, do viêm cơ tim, do thiếu máu, hoặc là do bệnh lý của tuyến cường giáp, hoặc là sử dụng một số thuốc cái kích thích cái giao cảm, hoặc là một số cái thuốc gây kích thích khác. And the treatment is to, if there's stimulants the mother's taking, of course, to take those. I had one patient who was on thyroid replacement because she was hypothyroid and the levels were checked and they were normal, but ultimately they lowered the dose of the thyroxine and the rhythm went away. So something to consider, we just have to remove any stimulants or extra thyroxine that may be stimulating the heart. Cái điều trị thì chúng ta sẽ ngừng những cái tác nhân mà gây nên loạn nhịp nhanh,
và chúng ta có thể điều trị những nguyên nhân tiên phát. Ví dụ như tôi có một bệnh nhân người mẹ bị suy giáp, chúng ta sử dụng thyroxine, và khi chúng ta sử dụng thyroxine á, thì định lượng cái nồng độ thì nó bình thường, nhưng mà đứa trẻ nó lại có nhịp nhanh, sau đó chúng ta chỉ cần giảm đi ở mẹ thôi, thì sau đó đứa con nó không có bị nhịp nhanh xoang nữa. So here's just a couple examples of the sinus tachycardia. You can see the regurgitation over here, tracus regurg. Ở đây chúng ta thấy là cái nhịp ví dụ của nhịp nhanh xoang. Đây chúng ta thấy có cái hở van Đà La. And then lastly, ventricular tachycardia. Cái nhịp nhanh cuối cùng đó là cái nhịp nhanh thấp. The rate is usually like 180 to 300. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 300 lần một phút. Usually abrupt, it comes and goes. Cái khởi đầu cũng như kết thúc thì nó thường là đột ngột. And usually the ventricular rate is faster than the atrial rate, but you can have one-to-one retrograde conduction. But usually with ventricular tachycardia, ventricular rate is faster than atrial rate. Ở đây chúng ta thấy là cái dẫn truyền nhĩ thấp á, và chúng ta nói dẫn truyền thấp nhĩ đúng là có thể là 1-1, tức là chúng ta dẫn truyền từ cái thấp lên cái nhĩ, nhưng mà cũng có nghĩa là đa phần trường hợp thì cái tần số thấp nó sẽ cao hơn là tần số nhĩ. And etiology can be associated with tumors or structural disease or long QT syndrome or inflammation or stimulants. Cái cấu trúc, cái nguyên nhân thì cũng có thể là do bệnh tim cấu trúc, cũng có thể do hội chứng cái QT kéo dài, do u hoặc là do viêm cơ tim, hoặc là do một số cái thuốc khác. And the treatment of VT is controversial, but we need to use multiple different medications sometimes to control the tachycardia, because ventricular tachycardia can be, if it's sustained, and babies do not survive. That's why we don't see ventricular tachycardia so much, because babies do not tolerate it in utero. Cái điều trị thì chúng ta hiện giờ chưa có thuốc nào mà được thống nhất hết, nhưng mà chúng ta có thể sử dụng nhiều loại thuốc, thử thì nhiều loại thuốc khác nhau. Và chúng ta biết là nếu như chúng ta không điều trị, chúng ta không giảm cái nhịp thấp nó xuống, thì đứa trẻ nó sẽ không có thể sống được. Đó là cái lý do vì sao chúng ta không gặp được cái bệnh lý và nhịp nhanh thấp nhiều, bởi vì đa phần của nó nếu mà không được phát hiện và điều trị đúng thì nó tử vong, do đó chúng ta không có phát hiện nhiều. So here's an example of a case we had a couple of years ago. You can see how the ventricle is moving faster. This is the way it looks with VT. Ở đây chúng ta trên 2D chúng ta thấy rõ ràng là cái thấp này nó nhanh hơn cái nhĩ. Mà đây là bệnh nhân tôi gặp khoảng vài năm trước. Here you can see how it compromises cardiac output. When you're in VT, there's no outflow. When the ventricular tachycardia stops, you have good outflow. Và chúng ta thấy là nếu như mà cái nhịp nhanh, cái hình này cái video này nó cho chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp á, thì cái dòng máu của này nó rất là ít, nhưng mà khi nhịp nhanh thấp nó ngừng đi thì rõ ràng cái dòng máu đây là dòng máu ra rất là tốt. Để chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp thì cái cung đường tim nó giảm đi rất là trầm trọng. You can see on the right, there's very little cardiac output during you don't see any flow into left ventricle during VT. That's why this arrhythmia is not tolerated for very long at all. Trong trường hợp này chúng ta thấy cái lượng máu mà nó đi qua cái van hai lá để vào nhĩ trái, trong trường hợp mà có rung cái rung thấp, nhịp nhanh thấp thì nó rất là ít. Như vậy là rõ ràng là thấp nó sẽ không đủ máu để nó bơm ra ngoài. Do đó đây là một rối loạn nhịp rất là nguy hiểm. And this is a MO showing the atrial rate was lower than the ventricular rate, and this is a fetus that we treated with mexiletine and propranolol among other medications. Đây là chúng ta thấy là cái nhịp nhĩ, tần số nhĩ nó thấp hơn nhiều so với cái tần số thấp đây. Bệnh nhân này chúng tôi điều trị là mexiletine và propranolol. And this baby after birth was found to have long QT syndrome, and now has a pacemaker, and is 2 years old and doing okay, which is great, because otherwise none of these fetuses have a very good prognosis. So this is a very tough diagnosis. Once you make the diagnosis, it takes multiple
medications usually and a big team to keep these babies alive. Khi cháu bé đó chúng ta điều trị và sau đó khi sinh ra thì được chẩn đoán là có hội chứng quy tê kéo dài, vì hiện giờ được đặt máy toàn nhịp để kiểm soát và cái đứa trẻ đó về mặt chức năng rất là tốt. Thì như vậy là cái chẩn đoán rất là khó, nhưng mà khi chẩn đoán được, chúng ta điều trị được thì sau này nếu điều trị tốt thì cái chức năng của đứa trẻ cũng rất là bình thường. So I think I'm going to mention just a little bit of management and then maybe skip to the end just in interest of time. Bởi vì trong cái phần giới thiệu từng bệnh lý thì chúng tôi đã có nói qua một số về điều trị rồi, cho nên có thể chúng ta sẽ bỏ qua. Okay. Okay. So in terms of management, sometimes the management of babies with arrhythmias, sometimes it's very easy, just PACs, premature atrial contractions, we don't do anything, but sometimes whether to treat an arrhythmia can be very complicated with multiple considerations. Thì trong rất nhiều trường hợp, ví dụ như là cái trường hợp là nhịp ngoài tâm thu nhĩ, thì cái việc quyết định điều trị nó rất là dễ, nhưng mà trong rất nhiều trường hợp khác thì khi mà chúng ta quyết định điều trị, chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, cho nên là cái việc quyết định nó rất là phức tạp chứ không đơn giản. Yeah, and sometimes they're competing. Sometimes what is best for the fetus may put the mother at high risk, because when we treat the baby with antiarrhythmics, we use high doses. It potentially can be pro-arrhythmic for the fetus and also for the mother. So sometimes the mother and the baby may have different best interests, so it can be very complicated. Đôi khi thì cái việc quyết định điều trị nó sẽ rất là khó khăn, bởi vì nếu chúng ta dùng thuốc mà cái dùng thuốc chống loạn nhịp đó, cái thuốc chống loạn nhịp bao giờ nó cũng có nguy cơ gây ra loạn nhịp hết. Và nếu chúng ta dùng mà để cho cái đạt được cái nồng độ cao để mà kiểm soát được nhịp ở đứa trẻ bào thai, thì chúng ta lại đặt mẹ vào một cái nguy cơ bị rối loạn nhịp. Do đó chúng ta phải cân nhắc rất là kỹ giữa mẹ với con. Maybe I'll jump towards a little bit further. So I think I want to just show you my conclusion, because these are just management issues. So the diagnosis of arrhythmias should use multiple modalities: 2D with color, M-mode with color, and pulse Doppler. Cái việc chẩn đoán rối loạn nhịp thì chúng ta có thể phải sử dụng rất nhiều, phối hợp rất nhiều cái phương thức khác nhau. Ví dụ chúng ta 2D kèm với Doppler màu, chúng ta sử dụng M-mode hoặc là M-mode kèm với là Doppler màu, và chúng ta có thể sử dụng cái Doppler xung. And then the treatment of SVT should be considered very conservative. Before we treat, we need to consider all clinically relevant parameters for the baby and the mother. Và khi chúng ta điều trị cái rối loạn nhịp ở trẻ, cái bào thai, thì chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, tính đến trẻ, bào thai, và chúng ta phải coi lại những cái yếu tố của mẹ nữa. And both intermittent tachycardia and sustained bradycardia commonly are very well tolerated without intervention, without medication. Chúng ta biết là cái loạn nhịp nhanh đó, loạn nhịp nhanh mà nó chỉ kết quả thôi, nó không có bị trường nhiễm, hoặc là cái nhịp tim chậm đó, thì thường nó sẽ là được dung nạp rất là tốt, đứa trẻ có thể có tiên lượng rất là tốt mà không cần phải điều trị. And finally, the treatment of fetal arrhythmias, when we do want to treat with medication, then I think it should be done at an experienced center with a collaboration of maternal fetal medicine, adult cardiologists, pediatric cardiologists, with close observation, because there's two patients who are potentially at risk. Bởi vì cái việc điều trị này, việc điều trị rối loạn nhịp cho bào thai thì nó liên quan đến cả mẹ nữa. Do đó là chúng ta phải điều trị ở một cái trung tâm mà có rất là nhiều kinh nghiệm, và chúng ta phải phối hợp với rất nhiều cái chuyên khoa sâu khác nhau. Ví dụ như chúng ta sẽ phải kết hợp với bác sĩ tim mạch người lớn để đánh giá cái tình trạng nhịp của mẹ nữa. Lúc đó chúng ta sẽ điều trị con và chúng ta phải đánh giá mẹ nữa. Do đó phải có sự phối hợp rất là chặt chẽ, nhiều chuyên khoa khác nhau. And then the last thought is when you're not sure whether to treat with antiarrhythmic or not, I would say don't. Just if you're not sure, just observe, because there's real potential for harm when you treat fetal arrhythmias with pharmacologic medication. Một cái câu nói rất là nổi tiếng là trước tiên là không được làm hại,
đó là cái nguyên lý của ngành y. Thì khi mà chúng ta làm điều trị thì chúng ta phải tránh không để những cái biến chứng nó xảy ra cho mẹ hoặc là con. Xin cảm ơn.